Xin chào các bạn. Google Earth là một trong những ứng dụng bản đồ phổ biến nhất trên thế giới. Và Google Earth thì nó có rất nhiều chức năng. Và ở đây thì mình đã sử dụng cái chức năng Google Earth để mô phỏng lại một cái đường line, một đường tàu chạy từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh. Thì hoặc không thì là một chuyến bay từ Hà Nội đi Tokyo. Thì cái này là do mình mô phỏng trên Google Earth thì nó được như này. Nhưng mà một mình Google Earth ấy, thì nó không thể làm được thêm một số không thể làm được tất cả lên cái video này, nó chỉ là một phần thôi. Và ở đây thì mình đã phải kết hợp thêm cả After Effects vào để làm cho video nó trở nên gọi là sinh động hơn một chút. Ví dụ ở đây thì các bạn thấy cái điểm, cái điểm mà theo dõi định vị ấy cũng rất là chính xác nhá, nó cũng rất là chính xác. Vì các bạn muốn làm được những cái bon điểm như này trên video nó đẹp như thế này ấy, thì các bạn phải dùng After Effects. Ví dụ ở đây phải làm này thì các bạn phải dùng trên After Effects. Đấy, ví dụ như mình gần đến biển ở đây, hoặc không như giống như đây, ví dụ như mình gần đến biển chỗ Thượng Hải đây thì nó sẽ bay ra biển, đại loại là, hoặc không thì là những cái định vị đây, định vị thì nói chung là mình muốn nói là những cái video của Google Earth để làm nên những cái gọi lên những cái video như con này của mình ý, thì mình phải kết hợp cả giữa Google Earth và After Effects và một số các phần mềm khác thì mới có thể làm được. Thì ở đây ví dụ như cái file máy bay này của mình chẳng hạn, mình sẽ mình sẽ phóng trên Google Earth luôn. Trên Google Earth khi mà mình làm được cái mô phỏng được cái chuyến bay trên Google Earth nó sẽ như này, thì nó sẽ như này, cái bản thô nó sẽ như này các bạn nhé. Cái bản thô nó chỉ được như này thôi. Đó, nó sẽ bay và nó sẽ không có các địa điểm, hoặc không thì nó cũng không có các định vị được như cái video mình vừa cho các bạn xem trên YouTube của mình. Thì đó, thì Google thì nó làm được rất nhiều việc các bạn ạ. Nó có thể mô phỏng, làm video về lịch sử, làm video về địa lý, vân vân. Nó làm được rất nhiều việc. Google thì nó làm được quá nhiều việc luôn. Thì đó, thì đầu tiên để tải cái Google Earth ấy, thì các bạn vào cái trang web này giúp mình, được chưa? Đấy, Google Earth thì nữa mình sẽ để ở dưới cái phần mô tả. Thì các bạn chỉ cần nhấp vào cái vị trí là tải Google Earth cho máy tính và các bạn ấn xuống tải Earth Pro cho máy tính. Thì sau khi có về thì các bạn chỉ việc next giải nén ra và cài đặt bình thường, vì đây nó là phần mềm miễn phí của Google, nó không mất phí đâu các bạn nhé. Thì đây là điều đầu tiên về Google Maps. Thì Google Earth chứ, thì Google Earth ấy, thì đây mình tắt cái dự án này cho nó nhẹ. Thì đầu tiên thì Google Earth thì nó đây, các bạn có thể ấn vào đây thì nó sẽ hiện lên địa điểm này và biên giới này. Ấn vào đây thì là địa hình này, và ấn vào đây nữa thì thời tiết, vân vân. Chúng ta muốn hiển thị nó như thế nào thì chúng ta nhấp vào thì nó sẽ hiển thị cho chúng ta. Đấy, ví dụ như ở đây có những cái bức ảnh 2D rất là hay, rất là cổ đại rồi. Có những cái bức ảnh 2D bây giờ trên Google Maps nó không còn nữa, nhưng mà trên Google Earth thì nó vẫn còn lưu những cái dữ liệu ảnh 2D khá là hay. Đây, rồi những ảnh này rất là lâu rồi nhé các bạn. Những cái ảnh này thì thường rất là lâu rồi. Tiếp theo để sử dụng đấy thì đầu tiên thì Google Earth ấy, thì nó có chức năng là như này. Ví dụ như ở đây mình tra cái ví dụ cái đỉnh Yên Tử này chẳng hạn, thì các bạn có thể thấy không, cái đỉnh Yên Tử này thì nó trông nó hơi thấp đúng không? Thì các bạn muốn nâng, đầu tiên là các bạn muốn nâng cái đầu tiên là các bạn phải bật cái địa hình lên nhá, bật cái chức năng địa hình lên, cái chức năng terrain này, địa hình lên này, địa hình của Google Earth lên này, các bạn phải bật lên nhá, bật tích nó vào lên. Thì các bạn vào đây cho mình tool option và cái thông số này, cái cao độ này, cái thông số cao độ địa hình này, về cái thông số chỉ số địa hình các bạn cho lên 3 cho mình nhé. Đó, thì lập tức các bạn có thể thấy núi nó cao hơn, nhìn trông nó đẹp hơn. Và đấy, các bạn thể thấy không, ví dụ ở đây mình về mình cho còn có 1 chẳng hạn thì lập tức trông nó xấu hơn và render nó sẽ nhẹ hơn. Đấy, và khi nó giống như mấy cái chế độ trong chúng ta render trong AI, trong After Effects thì nó có cao, full đầy đủ. Vâng, đấy các bạn thấy đấy là chuyện đầu tiên. Việc tiếp theo của chúng ta là